Xin chào các bạn, mình là Hoàng đến từ Sài Gòn Auto Art. Hôm nay bên Hoàng có nhận nâng cấp cho âm thanh cho một chiếc VinFast VF3, một con xe làm mưa làm gió trong thị trường thời gian gần đây. Và hôm nay tới bên Hoàng là một bé màu xanh của một anh chủ, và bên Hoàng đã tư vấn bộ combo loa như thế này. Đầu tiên thì Hoàng xin giới thiệu một cái loa ring của xe. Các bạn có thể thấy là 500 và côn rất là bé, màn loa giấy, công suất khá là nhỏ, có tầm 20W. Và sau khi tư vấn thì anh chủ đã quyết định với một combo. Đầu tiên, một bộ loa phân tầng gồm một chép một bass của nhà Focal với mã là Auditor ASE 165. Hàng chính hãng, bảo hành 24 tháng, được phân phối của nhà Minh Phúc Anh. Thứ hai là một cái sub của hãng Rainbow đến từ Đức, cũng được phân phối bởi nhà Minh Phúc Anh, bảo hành 24 tháng. Và để căn chỉnh và kéo cho cặp loa này thì bên Hoàng giới thiệu một cái DSP kèm âm ly Rock Power với mã là BD19554 4.6. Thì với cái màn hình của xe không thể kéo nổi với cặp loa. Nếu mình nâng cấp cặp loa này thì bắt buộc cặp loa này đến 120W, thì bắt buộc chúng ta phải có một cái DSP căn chỉnh, và chúng ta có luôn kèm âm ly để chúng ta kéo có cái cặp loa này. Cặp loa này cặp loa phân tầng nên chúng ta có 6 kênh tín hiệu để kéo hai cặp bass, hai chép thì bên Hoàng sẽ đổ lên vị trí này. Thì tùy vị trí để có thể mình dao động trên cái cột A, và hai tín hiệu còn lại để chúng ta lấy tín hiệu cho loa sub. Còn 4 cái R.4 này là có nghĩa là 4 cái kênh công suất dùng để kéo cho hai loa bass và hai loa chép. Tất nhiên khi mà tư vấn âm thanh thì bên Hoàng lúc nào cũng sẽ tư vấn thêm một quá cách âm, và hôm nay cũng là một quá cách âm thương hiệu Dr. Test, gồm có 3 lớp cho 2 ấn chữa, một lớp cách âm bên trong, một lớp tiêu âm và một lớp cách âm. Thì những vật liệu này là Dr. Test thì xuất xứ từ Nga và đã được qua những khâu kiểm định về an toàn, cũng như là không gây ra mùi, không có ảnh hưởng đến sức khỏe, và đặc biệt chống được nước. Đi với combo này thì lúc nào bên Hoàng cũng có một cái cầu chì tổng đưa ra từ bình, để đảm bảo là những cái việc lỡ có ra cháy nổ thì cũng cầu chì sẽ ngắt, nên là cả nhà yên tâm. Để loa, để chống nước mưa, dây nguồn, mọi thứ đều là hoàn hảo. Thời gian gần đây thì bên Hoàng cũng lắp rất là nhiều xe, và các chủ xe cũng đã biết tới nhiều và tới trực tiếp bên Hoàng để tư vấn. Và sau khi tư vấn thì các anh chủ nhận xe sau khi lắp đặt rất là yên tâm và đánh giá rất là cao các phục vụ bên Hoàng. Nếu các bạn có nhu cầu nâng cấp âm thanh hay nâng cấp bất cứ gì cho chiếc xe của mình thì hãy liên hệ với Hoàng, hoặc tới với Sài Gòn Auto Art Store được Thư Liên Việt Nam tại Đà Nẵng, số 157 159 161 đường Soviet Tỉnh, thành phố Đà Nẵng. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau.